Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay chúng ta tiếp tục vào rèn kỹ năng môn toán. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô nhé. Hôm nay chúng ta vào chương 9, đường tròn ngoại tiếp và đường tròn nội tiếp. Bài 27, bài góc nội tiếp. Trong bài này các kiến thức cần nhớ đó là định nghĩa góc nội tiếp là góc có đỉnh nằm trên đường tròn và hai cạnh chứa hai dây cung của đường tròn đó. Cung nằm bên trong góc được gọi là cung bị chắn. Định lý là trong một đường tròn, số đo của góc nội tiếp bằng nửa số đo của cung bị chắn. Phần nhận xét thì từ định lý trên có các khẳng định sau, có 4 khẳng định. Thứ nhất, các góc nội tiếp bằng nhau thì chắn các cung bằng nhau. Thứ hai, các góc nội tiếp cùng chắn một cung hoặc chắn các cung bằng nhau thì bằng nhau. Thứ ba là các góc nội tiếp chắn cung nhỏ thì có số đo bằng nửa số đo của góc ở tâm chắn cùng một cung. Và thứ tư là góc nội tiếp chắn nửa đường tròn là góc vuông. Có bài tập 9.1. Người ta hỏi là khẳng định nào sau đây đúng? Câu A là hai góc nội tiếp bằng nhau thì chắn cùng một cung. Để biết điều này có đúng hay không, chúng ta thử kiểm tra. Ta vẽ đường tròn tâm O bán kính tùy ý, sau đó chúng ta vẽ hai cái góc nội tiếp bằng nhau. Hai góc nội tiếp là góc BAD và góc BAC là hai góc bằng nhau, chắn cung BC và cung BD. Sau đó khẳng định hai góc nội tiếp bằng nhau thì chắn cùng một cung là không chính xác. Ta sang ý B là góc nội tiếp nhỏ hơn 90 độ có số đo bằng nửa số đo của góc ở tâm cùng chắn một cung. Thì điều này giống trong nhận xét bên trên, cho nên câu B là câu đúng. Ta sang câu C là góc nội tiếp chắn cung nhỏ có số đo bằng số đo của góc ở tâm cùng chắn một cung, thì câu này sai vì cái ý thứ ba ở trên phần nhận xét trên là các góc nội tiếp chắn cung nhỏ thì có số đo bằng nửa số đo của góc ở tâm cùng chắn một cung. Ở đây nó thiếu cái từ nửa số đo, cho nên câu này là câu sai. Câu D, hai góc nội tiếp bằng nhau thì chắn hai cung bằng nhau, thì đây là câu đúng. Ta sang phần luyện tập. Cho đường tròn tâm O, hai dây cung AB và CD cắt nhau tại điểm X nằm trong đường tròn hình 96. Chứng minh rằng tam giác AXC đồng dạng với tam giác DXB. Để chứng minh cái tam giác AXC đồng dạng với tam giác DXB thì muốn chứng minh hai tam giác đồng dạng với nhau, chúng ta có 3 cách. Cách thứ nhất là đồng dạng theo trường hợp cạnh cạnh cạnh, cách thứ hai là trường hợp cạnh góc cạnh, và cách thứ ba là trường hợp góc góc. Thì đối với bài toán này ta xem sử dụng cái cách nào được. Thì thứ nhất, nhìn vào hình vẽ ta thấy các tam giác AXC và tam giác DXB có hai góc đối đỉnh bằng nhau. Chúng ta đánh số vào đây là góc x1 và góc x2. Như vậy nó có góc x1 bằng góc x2 rồi, là hai góc đối đỉnh. Nó có sẵn thế rồi. Bây giờ tiếp theo nữa chúng ta tìm xem hướng nào. Thì chúng ta đang học về góc nội tiếp. Như vậy chúng ta nhìn vào đây ta thấy có là cái góc A và góc D này, nó là hai góc nội tiếp cùng chắn cung BC. Góc A bằng góc D vì là hai góc nội tiếp cùng chắn một cung BC. Đi chứng minh bài toán như sau. Xét tam giác AXC và tam giác DXB có. Thứ nhất là góc x1 bằng góc x2. Lý do là hai góc đối đỉnh. Thứ hai là ta có góc A bằng góc D. Lý do là hai góc nội tiếp cùng chắn cung BC của cái đường tròn O. Vậy tam giác AXC đồng dạng với tam giác DXB theo trường hợp góc góc. Với bài toán này ta có thể không dùng góc A và góc D bằng nhau, thì ta có thể chứng minh góc C bằng góc B cũng tương tự như vậy. Ta sang bài tập 92. Cho các điểm như hình 97. Tính số đo các góc của tam giác ABC, biết rằng góc AOB bằng 120 độ và góc BOC bằng 80 độ. Để tính số đo các góc của tam giác ABC, đầu tiên chúng ta nhìn vào góc A, tức là góc BAC. Ta có góc BAC là góc nội tiếp chắn cung BC, nhưng góc BOC là góc ở tâm cũng chắn cung BC. Như vậy một góc nội tiếp và một góc ở tâm cùng chắn một cung thì góc nội tiếp sẽ bằng nửa góc ở tâm. Do đó ta có góc BAC bằng 1/2 góc BOC, bằng 1/2 của 80 độ, bằng 40 độ. Lý do góc BAC là góc nội tiếp, còn góc BOC là góc ở tâm cùng chắn cung BC.
Tiếp tục nhìn vào hình vẽ, ta lại nhận thấy rằng góc ACB là góc nội tiếp chắn cung AB, còn góc AOB là góc ở tâm cũng chắn cung AB. Do đó chúng ta hoàn toàn làm tương tự. Ta lại có góc ACB bằng 1/2 góc AOB bằng 1/2 của 120 độ bằng 60 độ. Giải thích tương tự như trên thì chúng ta có thể nói nhanh hơn là góc nội tiếp và góc ở tâm cùng chắn một cung. Ý trên thì chúng ta viết kỹ hơn, còn ý dưới thì khi chúng ta hiểu được rồi chúng ta sẽ viết ngắn gọn hơn. Người ta yêu cầu chúng ta tính số đo của các góc tam giác ABC, mà lúc này chúng ta tính được 2 góc rồi. Như vậy góc thứ 3 chúng ta chỉ cần dựa vào định lý tổng 3 góc của một tam giác thôi. Mà góc BAC cộng với góc ACB cộng với góc ABC thì bằng 180 độ. Lý do là tổng 3 góc của một tam giác. Ta thay số vào. Hay góc BAC là 40 độ cộng góc ACB là 60 độ cộng với góc ABC bằng 180 độ. Nên ta suy ra góc ABC bằng 180 độ trừ đi 40 độ trừ đi 60 độ. Góc ABC bằng 80 độ. Vậy tam giác ABC có góc BAC bằng 40 độ, góc ACB bằng 60 độ và góc ABC bằng 80 độ. Như vậy trong bài tập 92 này chúng ta chú ý là góc nội tiếp và góc ở tâm cùng chắn một cung, thì góc nội tiếp có số đo bằng nửa số đo của góc ở tâm cùng chắn một cung. Tiếp theo ta sang bài 93. Cho đường tròn O, hai dây cung AC và BD cắt nhau tại X như hình 98. Tính số đo góc AXB, biết rằng góc ADB bằng 30 độ và góc DBC bằng 50 độ. Để tính số đo góc AXB thì ta nhận thấy góc AXB cái đỉnh của nó nằm bên trong đường tròn. Chúng ta chưa biết cách tính toán. Như vậy chúng ta phải dựa vào cái góc AXB, nó là góc ngoài của một tam giác. Ở đây chúng ta chọn cái tam giác XBC. Vậy để tính được góc AXB, coi nó là góc ngoài của tam giác BXC thì nó sẽ bằng tổng hai góc trong không kể với nó, tức là bằng góc B cộng với góc C. Góc B thì bằng 50 độ. Chúng ta xuất phát từ đỉnh góc C, kéo theo hai cạnh của nó là hai dây CA và CB. Nó gặp đường tròn tại A và B thì chúng ta lại nhìn thấy từ A và B quay về đỉnh D, ta có một cái góc nội tiếp cùng chắn cung đó. Như vậy góc C bằng góc D bằng 30 độ. Hai góc nội tiếp cùng chắn cái cung AB. Từ đây chúng ta đi giải quyết bài toán như sau. Đầu tiên chúng ta đi tính góc C trước. Ta có góc ACB bằng góc ADB bằng 30 độ. Lý do là hai góc nội tiếp cùng chắn cung AB của đường tròn O. Tiếp theo ta tính góc AXB thì bằng góc C cộng với góc B, vì nó là góc ngoài của tam giác BXC. Góc AXB bằng góc C chúng ta vừa tính được là 30 độ cộng với góc B là 50 độ, kết quả bằng 80 độ. Như vậy bài tập 93 củng cố cho chúng ta biết là tính góc ngoài của tam giác thì bằng tổng hai góc trong không kể với nó, và cái thứ hai là hai góc nội tiếp cùng chắn một cung thì bằng nhau. Chúng ta sang bài 9.4. Cho đường tròn O và hai dây cung ABCD cắt nhau tại điểm Y nằm trong đường tròn O như hình 9.9. Câu A là biết rằng góc AOC bằng 60 độ, góc BOD bằng 80 độ. Tính số đo của góc AID. Câu B là chứng minh rằng IA nhân IB bằng IC nhân ID. Chúng ta đi giải bài toán này. Ở câu A ta phải tính số đo góc AID. Để tính số đo góc AID, ta thấy góc AID không phải là góc ở tâm mà cũng không phải là góc nội tiếp mà chúng ta đã học. Do đó lúc này chúng ta sẽ ghép nó vào cái tam giác AID. Ta nối A với D. Muốn tính góc AID thì ta dựa vào cái tam giác AID. Chúng ta đánh số cho dễ gọi nhé. Góc A1, góc I1 và góc D1. Tức là góc A1 cộng với góc D1 cộng với góc I1 bằng 180 độ. Thì từ đó muốn tính góc AID, tức là tính góc Y đó, thì ta sẽ được là 180 độ trừ đi tổng hai góc A1 cộng với I1.
Góc D1 là góc nội tiếp chắn cung AC. Trong đó đề bài cho chúng ta biết là góc AOC là góc ở tâm cùng chắn cung đó. Như vậy góc D1 bằng 1/2 góc AOC, tức là nó bằng 1/2 của góc 60 độ, bằng 30 độ. Lý do là một góc nội tiếp và góc ở tâm cùng chắn một cung. Ta thấy góc A1 và góc BOD, một góc nội tiếp, một góc ở tâm cùng chắn cung DB. Như vậy góc A1 bằng 1/2 góc BOD, tức là nó bằng 1/2 của 80 độ, bằng 40 độ. Vậy từ đây chúng ta đi giải quyết bài toán này như sau. Ta có góc A1 bằng 1/2 góc BOD bằng 1/2 nhân với 80 độ, vì góc BOD là 80 độ, như vậy bằng 40 độ. Ta giải thích là góc A1 và góc BOD, một góc là góc nội tiếp và một góc là góc ở tâm cùng chắn cung BD. Tương tự như vậy, góc D1 bằng 1/2 góc AOC, vậy bằng 1/2 nhân với 60 độ, bằng 30 độ. Tức là góc D1 và góc AOC là góc nội tiếp và góc ở tâm cùng chắn cung AC. Tiếp theo ta xét tam giác AID có góc A1 cộng D1 cộng với I1, tổng bằng 180 độ. Lý do là tổng 3 góc của một tam giác. Góc A1 tính được là 40 độ, góc D1 tính được là 30 độ, cộng với góc I1 bằng 180 độ. Suy ra góc I1 bằng 180 độ, trừ đi tổng hai góc còn 110 độ. Trả lời vậy góc AID bằng 110 độ. Tiếp theo ta sang câu B là chứng minh IA nhân IB bằng IC nhân với ID. IA IB là một tích thì chúng ta đưa nó trên đường chéo thứ nhất, IA ở tử thứ nhất và IB ở mẫu thứ hai. Tương tự như vậy IC và ID chúng ta phân phối trên đường chéo thứ hai. Ta nhận thấy IA và ID chính là hai cạnh của tam giác IAD mà chúng ta đã vừa mới tính toán số đo góc của nó. Do đó lúc này ta sẽ chọn IC bên dưới ở trung tỷ và ID bên trên. Dựa vào tỷ số trên ta phải đi chứng minh tam giác IAD đồng dạng tam giác ICB. Ta nối C với B. Nhìn về hình vẽ thì ta thấy ngay góc AID và góc CIB là hai góc đối đỉnh thì nó bằng nhau. Ta cần chứng minh thêm một cặp góc bằng nhau nữa. Chúng ta chọn góc DAI bằng góc ICB. Góc DAI ở đây nó chính là góc DAB, còn góc ICB chính là góc DCB. Hai góc DAB và DCB bằng nhau bởi vì đây là hai góc nội tiếp cùng chắn cung DB của cái đường tròn O này. Từ đó chúng ta ghi lời chứng minh bài toán. Ta có góc DAB bằng góc DCB vì đây là hai góc nội tiếp cùng chắn cung DB của đường tròn O. Hay góc DAI bằng góc ICB vì điểm I là giao điểm của AB và CD. Ta viết là I thuộc AB và CD. Ta xét tam giác IAD và tam giác ICB. Có góc AID bằng góc CIB vì hai góc đối đỉnh. Góc DAI bằng góc ICB vì chứng minh trên. Nên tam giác IAD đồng dạng tam giác ICB theo trường hợp góc góc. Ta suy ra các cạnh tương ứng tỷ lệ, tức là IA trên IC bằng ID trên IB. Từ đây ta suy ra tích ngoại tỷ bằng tích trung tỷ, tức là IA nhân IB bằng IC nhân ID. Thì đây là điều phải chứng minh. Tiếp theo ta sang bài 9.5. Cho đường tròn O, đường kính AB và điểm S nằm ngoài đường tròn O. Cho hai đường thẳng SA, SB lần lượt cắt đường tròn O tại M khác A và N khác B. Gọi P là giao điểm của BM và AN. Chứng minh rằng FP vuông góc với AB. Ta phải chứng minh rằng FP vuông góc với AB. Cái tam giác SAB, nếu có AN và BM là hai đường cao thì điểm P là trực tâm, tức là SP là đường cao thứ ba. Nó sẽ vuông góc với AB. Để chứng minh SP vuông góc với AB, ta phải chứng minh rằng tam giác SAB có P là trực tâm. Để chứng minh P là trực tâm của tam giác thì ta phải có 3 điều. Thứ nhất là AN vuông góc với SB, BM vuông góc với SA và AM cắt BN tại P thì P mới là trực tâm. Thì nó cắt tại P là điều này trên hình vẽ đã cho. Bây giờ ta đi chứng minh rằng BM vuông góc với SA. Muốn chứng minh BM vuông góc với SA thì ta thấy góc AMB nó bằng 90 độ. Vì là góc nội tiếp chắn nửa đường tròn. Cũng tương tự như thế, AN vuông góc với SB thì ta có góc ANB bằng 90 độ.
thì nó cũng là góc nội tiếp chắn nửa đường tròn. Nhìn vào sơ đồ thì chúng ta đi chứng minh bài toán này như sau. Ta có góc ANB bằng 90 độ vì là góc nội tiếp chắn nửa đường tròn, đường kính là AB. Suy ra AN vuông góc với SB tại N. Ta lại có góc AMB bằng 90 độ vì nó cũng là góc nội tiếp chắn nửa đường tròn, đường kính AB. Từ đó ta suy ra BM vuông góc với SA tại M. Mà AN cắt BM tại P, nên tam giác SAB có AN BM là hai đường cao cắt nhau tại P. Suy ra P là trực tâm của tam giác SAB. Từ đây ta suy ra FP là một phần của đường cao thứ ba. Vậy FP vuông góc với AB, và đây là điều phải chứng minh. Tiếp theo ta sang bài 9.6. Trên sân bóng, khi trái bóng được đặt tại điểm phạt đền thì có góc sút bằng 36 độ và trái bóng cách mỗi cọc gôn 11,6 m như hình 9.11. Hỏi khi trái bóng đặt ở vị trí cách điểm phạt đền 11,6 m thì góc sút bằng bao nhiêu? Điểm phạt đền chính là tâm đường tròn tâm O, bán kính là 11,6 m. Chúng ta vẽ lại bài toán này dưới dạng hình học của chúng ta. Vẽ đường tròn tâm O bán kính 11,6 m. Vẽ góc ở tâm AOB bằng 36 độ và lấy một điểm C trên đường tròn, nó cách O một khoảng là 11,6 m. Tính xem khi trái bóng ở vị trí C thì góc sút bằng bao nhiêu. Như vậy ta viết lại giả thiết kết luận của bài toán này như sau. Ta vẽ đường tròn tâm O bán kính 11,6 m. Lấy hai điểm A và B thuộc vào đường tròn O, sao cho góc AOB bằng 36 độ. Lấy điểm C thuộc đường tròn O, tính ACB. Chúng ta tính góc sút ạ. Ta có góc ACB, nó là góc nội tiếp chắn cung AB, còn góc AOB là góc ở tâm chắn cung AB. Vậy góc ACB bằng 1/2 góc AOB, bằng 1/2 nhân 36 độ, bằng 18 độ. Lý do là góc nội tiếp và góc ở tâm cùng chắn cung nhỏ AB. Vì đề bài hỏi là khi trái bóng đặt ở vị trí cách điểm phạt 11,6 m thì góc sút bằng bao nhiêu? Vậy chúng ta trả lời là vậy góc sút cần tìm là 18 độ. Bài hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.